có bịch đùi gà này. Bây giờ tới giờ cơm chiều rồi, sẽ đi làm món ăn cơm chiều đây. Bên này có 3 trái cà chua, 3 trái cà rốt với hành. Đây có rau sẵn. Rau này nó ăn được một vài ngày ăn mà vẫn còn tươi. Giờ đi chế biến món cho bữa ăn chiều nay đây. Bắt nước lên. Đây, hành đã bóc sẵn rồi, cho vô đây luôn. Vài nước là đủ rồi. Bắt cái này lên bếp. Gà này đi sẽ đi. Thì mình sẽ lấy từng 4-5 đùi để đi nấu nước phở, còn những đùi còn lại sẽ ướp nó ngày mai nướng. Để đi rửa sơ sơ. Bỏ ra đây cho nó ráo nước. Bây giờ sẽ chọn khoảng 4 đùi, 4-5 đùi để bỏ vào nồi nước, còn những đùi còn lại sẽ đi ướp. Đây, nồi nước đây. Bỏ 1 4, thêm 1 đùi nữa, 5 đùi đây. Chờ cho nó sôi. Cà rốt này là mua nhỏ nhỏ, ăn nó ngọt, nó dễ ăn. Để cắt 3 trái cà rốt này. Rồi. Ba cà rốt này mình đi cho nó vô nồi, bỏ vô đây luôn. Đó. Đây, sôi rồi đi vớt bọt. Vớt bọt ra cho nó. Phần thịt gà hồi nãy còn dư, bây giờ bỏ đây. Đó, bây giờ sẽ đi ướp cái phần thịt gà này để ngày mai nướng. Cho tí bột nêm vô, rồi bột nêm. Đó, nước mắm vô. Tí tiêu vô. Đó, thịt gà này sẽ ướp ở đây để ngày mai nướng. Giờ bắt đầu cho tí bột nêm vô. Rồi cho tí muối vô. Cho tí nước mắm. Nhà còn một tí tôm khô đây.
Bây giờ cho chừng 3-4 con, 5-6 con vô cho nước nó ngọt. Đây 6 con tôm khô cho vô cho nó ngọt. Đó. Nước vớt bọt tiếp. Đây, bây giờ có mắm phở khô. Bây giờ sẽ đi ngâm nước. Nước ở đây ngâm. Lấy chừng vầy vừa ăn một người. Ngâm một chút nữa sẽ đi trứng. Kiểm tra coi. Rồi bây giờ gà đã chín rồi, gắp nó ra rồi lọc lấy thịt để tí bỏ vô tô phở, còn xương thì sẽ bỏ lại hầm cho nó ra nước ngọt. Đây, mấy đùi gà, 5 cái đùi gà bỏ ra đây cho nó gắp ra cho nó nguội nguội chút rồi đi lọc lấy thịt. 4, còn một cái nữa. 5. Đây, được 5 cái đùi gà. Bây giờ mang ra đây để đi lọc. Đi lọc rồi xương sẽ bỏ lại cái nồi nước đó để cho nó ra thêm chất ngọt. Nhà còn từng đây hành đã bóc sẵn rồi, bây giờ lấy ít, lấy một ít ra để thái nhỏ. Đây, đây cái đầu hành này thì không có cắt. Đó. Từng đây thì sẽ cắt nhỏ ra chút nữa cho vô tô phở. Nó có cầu thang lên thôi. Vô đây đầu xe này chỗ chơi ra này. Được từng vầy hành, chút nữa sẽ cho vô. Bây giờ sẽ đi luộc bún đây, bỏ cái đây, bỏ cái bún ngâm ra cái rổ này, vớt nó ra. Sẽ đi bỏ nước vô đây, nấu sôi rồi sẽ trụng cái bún. Sẵn nồi này lên, chờ nó sôi xong rồi bỏ bún vô. Bây
Giờ đi nêm nếm cái nồi này xem nó vừa ăn chưa. Hầm xương nó ngọt lắm. Ngon rồi. Vừa ăn. Rồi cho bún vô trụng thôi mọi người. Cho bún vô trụng. Sôi lên cái là được. Kiểm tra cái nồi nước lẩu bên này coi. Đây vẫn còn đang sôi ấm ỉ cho nó ra chất ngọt ở bên trên. Đổ bún vào. Dội tí nước lạnh rồi. Rồi bây giờ sẽ chuẩn bị. Đây có tí hành này, bây giờ bỏ mấy cái đầu hành này vô cho nó chín, cho nó tái sợi đây. Bỏ mấy cái đầu hành này vô. Đây, hồi nãy thịt gà đây, bây giờ sẽ gắp một vài miếng vô để vào cái tô phở. Gọi là phở gà, phở đùi gà chính xác. Đây còn dư thì sẽ sáng mai sẽ làm một tô nữa. Phở đây. Giờ có chú hành này, đây rắc lên, bắt đổ hết lên luôn, sang nó ra. Giờ đây có một chút ớt nữa, bỏ ớt trong luôn cho nó cay. Ớt còn tí 3 miếng ớt nữa, bỏ ớt cho đây. Rồi bây giờ mang cái này vào bên đây. Bây giờ chờ này cho nó tái, đầu hành tái rồi sẽ gắp vào đây. Chín rồi là tái rồi. Bây giờ sẽ múc nước nó rất trong nhưng mà múc nước rồi. Rồi vậy là được một tô phở tái, cái phở phở gà. Tắt bếp đi. Đó. Rồi. Nhìn quá hấp dẫn, bưng ra, ui ra bàn đây. Đó. Mà bên đây thì mình có đĩa rau diếp với một vài rau thơm. Rồi mời mọi người cùng thưởng thức bữa chiều với tô phở gà.
Hôm nay ngoài trời hơi mưa, lạnh lạnh. Ăn một tô phở gà vô cho toát mồ hôi. Rồi, chào mọi người nha, chào cả nhà và hẹn mọi người trong clip kế tiếp thưởng thức những món ăn nấu dân dã, có gì nấu đó.